Thanh toán thành công 34.000. Ngoan ngoan. Đây à? Có chụp ảnh làm gì thế? Hello. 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 Có khách vào ăn nhỉ? Sáng nó đi mua ấy rồi. Mua được đấy không? Nồi bát
Dưới 35.000. Mua chỗ gửi một gà. 35.000 rồi. Gửi nhá. Rồi. Rồi cô xin. Không phải bỏ rồi. đường cơ mà.
Thanh toán thành công 34.000. Bác của anh ở trên bên cái hai chục quẩy 30.
Không. Nó vừa thì lấy được qua. Cái cục Tối qua. Đây nếm thử cho ông, nếm thử miếng xem lòng ngon này. Lòng ngon, quảng cáo cho lòng này nhá. Ngon lắm. Lòng này nó dân dã, không ngầu nghề, không tủ lạnh tủ leo gì cả. Trên phố dưới cơn mưa buồn thì sao? Lang thang trên phố. Hoan hoan. Đây. Đấy, rượu dễ uống. Uống nó là không bị gì cả. Làm chén không anh? nhá. Chị vào ngồi đi, chị lấy luôn thôi. Đây ạ. Có chụp ảnh làm gì thế? Đắp tiền cho chị Phương nhỉ? 24 của Châu, xương bò, rau củ, đổi rau mới, bảo hành. Lấy rau vào. Rau, làm bằng nguyên xe. Rau củ, đổi rau mới, bảo hành. Rau, làm bằng nguyên xe. Xương trâu, xương bò, rau củ, đổi rau mới, bảo hành. Rau, làm bằng nguyên xe, chuyên chặt xương trâu, xương bò, rau củ, đổi rau mới,